Xin chào các bạn. Sau khi mình làm một video nói về ngày nhái rồi, có một khán giả góp ý mình nói về dân tộc Thái. Cũng có một khán giả khác góp ý mình nói về dân tộc Chăm. Mình thấy nếu mình chỉ nói về lịch sử của dân tộc Thái hay dân tộc Chăm thì hình như không có nhiều ý nghĩa, tại vì các bạn có thể trực tiếp đi coi bài giới thiệu trên Wikipedia, và mình cũng tin rằng các bạn gia nhập hội viên của kênh mình là vì muốn nghe ý kiến và phán đoán của mình về một số thứ. Cho nên trong video hội viên hôm nay, mình muốn đặc biệt trình bày một khuôn khổ nhận thức cho sự hiểu biết lịch sử Đông Nam Á. Và sau khi các bạn hiểu rõ về khuôn khổ này rồi, thì các bạn sẽ tự nhiên hiểu biết hai vấn đề quan trọng của dân tộc Thái và dân tộc Chăm. Đó là tại sao Thái Lan không có biệt thực dân và tại sao người Chăm có chuyển sang đi theo Hồi giáo. Thưa quý vị, khuôn khổ nhận thức mà mình muốn trình bày là dựa trên sự kết hợp của hai khái niệm, đó là Zomia và Nusantau. Zomia là một khái niệm địa lý, đó là do nhà sử học William Alexander của Đại học Amsterdam đặt ra vào năm 2002, đó là chỉ miền cao nguyên giữa Đông Nam Á và phương Nam Trung Quốc, bao gồm Việt Nam, Thái Lan, Lào, Myanmar, Vân Nam, Quý Châu, Quảng Tây, Hồ Nam, Giang Tây vào bây giờ. Khu vực này có một đặc trưng là tại vì có nhiều núi, địa hình chưa kết với nhau, cho nên có nhiều bộ lạc rải rác khắp nơi, không dễ hình thành một chính phủ trung ương mạnh mẽ, cũng không dễ bị chính quyền ở đồng bằng đồng hóa và kiểm soát. Vì vậy, có để lại nhiều dân tộc thiểu số. Zomia là cụm từ trong ngôn ngữ của dân tộc Chinh. Dân tộc Chinh là một dân tộc thiểu số ở Myanmar. Zo có nghĩa là núi, Mia có nghĩa là người. Zomia có nghĩa là những người sinh sống trên núi. Zomia là khái niệm thứ nhất. Cũng có khái niệm thứ hai, đó gọi là Nusantau. Nusantau là một khái niệm do nhà dân chủng học Wilhelm Solheim đặt ra vào những năm 1970. Đó là chỉ một công trình thương mại trên biển giữa Đông Nam Á và phương Nam Trung Quốc, bao gồm Malaysia, Indonesia, Cambodia, Việt Nam, Quảng Tây, Quảng Đông, Phúc Kiến, Đài Loan vào bây giờ. Trên công trình thương mại này có nhiều hòn đảo, có nhiều hải cảng, có nước biển chưa kết với nhau, cho nên cũng có hình thành nhiều dân tộc khác biệt và nhiều chính quyền khác biệt. Và dựa vào công trình thương mại trên biển này, họ có thể kiếm được nhiều lợi ích trong thương mại giữa phương Đông và phương Tây. Nusantau là cụm từ trong ngôn ngữ của người Nam tộc. Nusan có nghĩa là hòn đảo, Tau có nghĩa là công nghệ, Nusantau có nghĩa là những người đi đi lại ở giữa hòn đảo. Dựa trên hai khái niệm này, Nusantau và Zomia, mình muốn đưa ra một nhận thức rằng khi chúng ta xem xét lịch sử Đông Nam Á, chúng ta không nên dựa trên sự khác biệt của quốc gia, từng cái xem xét lịch sử của các quốc gia. Chúng ta nên thấy Đông Nam Á là một khu vực do hai bộ phận tạo nên, Nusantau và Zomia. Chúng ta nên thấy Nusantau là một chỉnh thể, Zomia cũng là một chỉnh thể, và tìm hiểu những lực lượng mà thúc đẩy sự diễn biến trong nội bộ của họ nói riêng. Nói đơn giản là nếu có một người Thái Lan nào đó chỉ hiểu biết lịch sử của Thái Lan, hay có một người Malaysia nào đó chỉ hiểu biết lịch sử của Malaysia mà không có hiểu biết sự diễn biến trong nội bộ của Nusantau hay Zomia, thì người Thái Lan đó hay người Malaysia đó thực ra không biết quốc gia của bản thân mình là một quốc gia như thế nào. Chúng ta biết rằng văn minh nhân loại là bắt đầu từ văn minh lớn hạ. Đối với Đông Nam Á, có thể dựa vào hai công trình để tiếp xúc văn hóa cấp tiến hơn từ bên ngoài. Một là công trình trên biển, hai là công trình trên đất. Công trình trên đất có hai tuyến đường, một là từ Tây Bắc Trung Quốc đến Trung Nguyên, sau đó nhập vào Đông Nam Bộ của Trung Quốc, hai là từ Ấn Độ đi vào Tây Nam Bộ của Trung Quốc. Đối với khu vực Zomia, chủ yếu là dựa vào công trình trên đất để tiếp xúc bên ngoài, cũng là chịu ảnh hưởng và song kỳ lớn từ công trình trên đất này. Trong đó lực lượng lớn nhất mà thúc đẩy sự diễn biến của Zomia chính là vì chịu áp lực từ Đế quốc Trung Hoa. Các bộ lạc nhỏ nhỏ rải rác ở trên nhiều núi trong khu vực này phải cùng nhau tổ chức và tạo nên một bộ máy nhà nước để chống cự cuộc xâm lược của Đế quốc Trung Hoa. Nếu họ không thể làm được điều đó thì họ sẽ dần dần bị đồng hóa hay trở thành dân tộc thiểu số ở dưới chính phủ của Đế quốc Trung Hoa. Vì chịu áp lực từ Đế quốc Trung Hoa, cho nên phải xây dựng một bộ máy nhà nước mạnh mẽ. Đó là yếu tố quan trọng nhất mà ảnh hưởng sự diễn biến lịch sử của khu vực Zomia. Còn đối với khu vực Nusantau, chủ yếu là dựa vào công trình trên biển để tiếp xúc bên ngoài.
cũng là chịu ảnh hưởng và xung kích lớn từ công tần trên biển này. Trong đó lực lượng lớn nhất mà thúc đẩy sự diễn biến của Nô San Thao chính là vì các chính quyền ở khu vực này đều phải dựa vào thu nhập từ thương mại trên biển, cho nên vì muốn gìn giữ liên kết với bên ngoài phải thay đổi bản thân mình để phối hợp hay hiểu biết đối tượng thương mại ở bên ngoài. Đối tượng thương mại này có thể là Ấn Độ, Ả Rập, châu Âu, Trung Quốc v.v. Không nhất định.